Hello các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với nội dung tiếp theo của mình. Tối nay mình với anh Khánh này chắc các bạn biết rồi đúng không? Tối hôm trước thì mình với anh Khánh đã đi soi thú cho các bạn xem rồi đó. Thì tối nay mình với anh Khánh sẽ đi một cái tuyến đi cắt vào trong rừng khoảng tầm 5 km từ Bảo Sấu đi vào sâu trong rừng để mà cái mục đích chính của chuyến đi tối hôm nay là tìm các loài bò sát lưỡng cư cho các bạn xem. Tại vì tối hôm trước mình không có tìm thấy con rắn nào hết anh Khánh à. Thì chỉ có ngày hôm sau khi mà đi vào trong Bảo Sấu thì mấy anh em mới tìm thấy một số các bạn rắn. Còn tối hôm nay thì mục đích sẽ đi tìm rắn. Còn nếu mà gặp các loại thú thì sẽ soi cho các bạn xem luôn. Nhưng mà hy vọng là tối nay sẽ tìm thấy một số loại bò sát, một số loại lưỡng cư để ghi hình cho các bạn xem. Các bạn chúc mình may mắn đi nha. Chứ đi vào Cát Tiên mà không tìm thấy một số loại đặc sản, ví dụ như là rắn cặp ni nam này, rắn cặp nong này, rắn hổ chúa và chằn gấm thì mình không được vui lắm ha. Ok, đi nào. Có con gì anh? Nhưng mà xa quá. Đây là cái cầu gỗ mà khi mà đi vào Bảo Sấu thì các bạn sẽ đi qua cầu gỗ này này. Xung quanh đây có rất là nhiều tre nứa và cây rừng. Thì với cái sinh cảnh hỗn giao tre nứa như thế này á, cộng với lại cây ở đây không có dày lắm, thì đây là sinh cảnh sống của rắn hổ chúa. Và đây là một cái khu vực có một cái bầu nước rất là lớn. Khi mà mưa thì nước sẽ chảy từ trên cao xuống. Bây giờ đang là bắt đầu mùa mưa. Ở đây có cái loài động vật gì đó mà chim anh? Dạ. Đâu anh? Xa lắm, nhỏ. Có xác định được là chim gì không anh? Cái gì nó nhỏ, cái này phải mang nhỏ đi. Dạ. Nhìn thấy không? Cái đen này. Dạ, ok. Thôi xa quá nên là mình sẽ không ghi hình cho các bạn xem đâu ha. Tối nay cái tuyến mà mình dự định thì sẽ khoảng mấy cây số đó anh Khánh? Nó là tuyến này 5 cây nhưng mà mình có khả năng mình đi đến lúc nào mình mệt thì mình về đây. Dạ. Thì tuyến này mình sẽ đi tổng tuyến thì khoảng 5 cây. Nhưng mà đi đến khi nào mệt thì sẽ quay lại để dành sức cho buổi sáng mai anh Khánh nhỉ. Ok, thôi bây giờ sẽ không quay cái đoạn đường đi nữa nha các bạn. Lát nữa mà gặp loài bò sát lưỡng cư nào thì sẽ quay cho các bạn xem. Còn nếu mà không tìm thấy thì các bạn hiểu rồi đó. Đây là con rắn đầu tiên trong mấy đêm mình ở Cát Tiên. Ở Cát Tiên 3 đêm rồi. Và đây là con rắn đầu tiên mà mình tìm thấy. Mình tìm thấy rồi nhưng mà anh Khánh đi qua rồi. Nên là bây giờ mình sẽ cho anh Khánh cơ hội để tìm thấy con rắn một lần nữa. Xém rồi anh. Cho lúc nãy anh soi đây. Đó. Bên phải chút xíu anh. Đó. Trên 20 cm này. Tại vì ở khuất quá nên là anh không nhìn thấy đúng không anh? Dạ. Con rắn ở bên kia các bạn kìa. Khi mà vào Cát Tiên á, khi mà vào khu bảo tồn Đồng Nai thì các bạn biết là ở Đồng Nai là rắn cặp ni là đặc sản này đúng không? Còn khi mà các bạn vào Cát Tiên á, thì ở trong Cát Tiên rắn lục mắt ruby là đặc sản. Để mình đi vào trong để quay cho các bạn coi này. Đây à. Vào không anh? Dạ em vào trước nhé. Ây da. Để xem đây là rắn đực hay rắn cái này. Ây da. Tạm thời mình để cái máy quay xuống dưới này đi. Ây da. Đây là một bạn rắn trưởng thành rồi này các bạn.
Chắc là xem các nội dung trước thì các bạn biết bạn rắn này rồi. Chắc là ai mà thường xuyên xem kênh của mình thì các bạn sẽ biết. Nhưng mà để mình xem là rắn ở khu bảo tồn Đồng Nai với lại rắn ở vườn quốc gia Cát Tiên thì có gì khác biệt nha. Anh Khánh thấy bạn là rắn lục mà mắt đỏ này trước đây chưa anh? Anh thấy nhiều. Dạ. Đuôi đỏ. Đuôi đỏ mắt đỏ anh nhỉ? Đuôi đỏ mắt đỏ. Dạ. Thì ở trong vườn quốc gia Cát Tiên đấy có rất là nhiều Độc nhưng mà không nguy hiểm chết người đến như chết người đâu. Dạ vâng ạ. Nọc độc thì cũng mạnh giống như là rắn lục xanh đuôi đỏ, nhưng mà cái kích thước trưởng thành nó không to bằng rắn lục xanh đuôi đỏ nên là cái lượng độc nó ít hơn anh. Vậy đấy con này không phải là rắn lục đuôi đỏ hả? Cũng là lục đuôi đỏ, nếu mà mình gọi chung như vậy cũng được anh. Nhưng mà nếu mà về điều trị thì nó dùng khác huyết thanh đấy. Dạ. Vậy là hai loại khác nhau. Dạ, hai loại khác nhau. Đây có vẻ rắn lục mép trắng không? Dạ không ạ. Rắn lục mép trắng thì sẽ to hơn là rắn lục mắt ruby đấy. Đây, bạn này bạn bắt đầu chạy đi rồi này. Rắn lục đuôi đỏ với rắn lục này thì nó khác nhau là cái đuôi mắt nó đỏ. Dạ, mắt đỏ hơn bạn kia này. Dạ. Đuôi thì cũng vẫn đỏ nhưng mà mắt thì đỏ, còn bạn kia thì mắt vàng anh. Ok. Dạ. Dễ nhìn anh ha. Dạ, không sao anh. Bạn này thường hay kích động, như các bạn xem ở các nội dung trước thì bạn này cực kỳ kích động rồi. Rắn lục nhưng mà sợ độ cao, sợ té anh. Đặc điểm nó sợ té nên dạ. nó cuốn chặt cái đuôi xuống. Dạ, sẽ víu vào cái cành cái cành cây như thế này. Đó, các bạn thấy không? Đó, để cho bạn rắn này trèo lên trên cành cây để các bạn thấy rõ hơn. Như này chắc là thoáng hơn, sẽ dễ thấy hơn. Dạ. Vậy là anh em mình may mắn đó anh, mình mới đi được gần 200 mét anh nhỉ? Dạ, là mình đã tìm thấy một bạn rắn rồi. Em nghĩ tối nay khả thi đấy. Tại vì 1 tháng rồi không mưa đó các bạn, xong rồi mới mưa cách đây 2 ngày. Thì đây là cái thời điểm mà có thể là tốt nhất vào cái thời điểm cuối mùa mưa và đầu mùa khô như thế này. Bây giờ cỏ đã bắt đầu khô rồi, như các bạn biết rồi đó, khi lúc nãy mà đi. Dạ. Ấy giờ chưa anh. Bạn ấy bị giật mình thôi. Vậy thì chắc anh em mình thả bạn ấy đi anh nhỉ, xong rồi mình di chuyển tiếp để mình tìm các cái bạn rắn khác. Yeah. Bye bye. Khi mà đi vào trong rừng thì trên nền rừng các bạn sẽ gặp những cái bạn mối mà đập đầu vào cành và vào lá như thế này này. Thực ra thì đây là những cái tiếng động phát ra âm thanh để mà cảnh báo là có một cái tổ mối và có một cái loài động vật đang nằm ở cái vị trí đó. Nhìn thì nhỏ như vậy thôi nhưng mà tất cả các con mối nó đập đầu vào các cái lá hoặc các cái cành nó sẽ tạo lên tiếng rất là lớn, giống như những cơn mưa ở trong rừng vậy. Còn ở đây thì có một cái vạt nấm này, các bạn nhìn thấy nấm mọc sát vào nhau ở một cái khúc cây mục. Thì như mình nói với các bạn đó, thường thì ở trong rừng nó sẽ có rất là nhiều cái cảnh quan mini như thế này. Mình hay nói một cái câu là kết thúc của cái này thì sẽ là bắt đầu của cái khác đó. Thì các bạn biết là những cái cây mục mà khi mà bị gãy xuống nền rừng như thế này thì sẽ là giá thể cho các cái loại côn trùng, các cái loại thực vật, động vật nhỏ sống ở đây. Thì cứ kết thúc của cái này lại là bắt đầu của cái khác. Ở trong tự nhiên thì vẫn luôn vận hành như vậy đó. Rắn lục này mắt đỏ. Dạ, thêm một bạn rắn lục mắt đỏ này. Con này có vạch màu trắng ở bụng này. Dạ. Đuôi đỏ này. Dạ, thường thì các bạn mà có cái vạch trắng như thế này thì thường là đực đấy. Còn cái thì sẽ ít có vạch màu trắng hơn. Tại thông này mình thêm một thông tin mới. Dạ. Chắc là thông tin này sẽ viết vào sổ biết. Ngoài ra khi mà mình cầm lệ, mình ngoài cái dấu hiệu đấy còn cái dấu hiệu nào nữa không để phát hiện đó là
con đực nữa. Thường thì con đực cái đuôi nó sẽ dài hơn anh, và ở bên dưới cái gốc đuôi nó sẽ có hai cái phần phình ra, thì đấy là cái gai rau cấu của con đực. Còn nếu mà cái thì đuôi nó sẽ ngắn hơn, tại vì nó không có cái khoang chứa đuôi rau cấu đấy. Okay. Vậy con rắn cườm lúc chiều thì có vẻ nó có nó phình ra hai cái ở dưới cái bụng, nó phình ra hai cái Gai rau cấu anh. gai rau cấu. Dạ. Đó có phải còn rắn đực không? Dạ, đây là rắn đực đây. Rắn cườm lúc chiều mà. Vâng, là rắn đực đây. Tại bình thường nếu mà khi mà mình giữ một con rắn lại đây thì nó sẽ gồng cái bó cơ, và cái gai sinh dục đấy thì nó lại nằm ở trong một cái chùm cơ. Khi mà nó quằn người lại như vậy thì nó sẽ phình ra, có thể là lòi ra. Còn anh để ý là có một số người ta làm thịt rắn á, khi mà người ta đốt con rắn này trên lửa đó, thì các cái da và cơ bên ngoài khi mà rút lại thì cái gai rau cấu nó cũng bị đẩy ra ngoài. Thì thành ra mình cũng có thể xác định được đấy là rắn đực hay rắn cái. Hoặc là ví dụ là cháy rừng hay gì đấy, thì cái mẫu vật khi mà mình thu về mà nó bị cháy, mà nó bị rút lại thì nó cũng có thể lòi ra cái gai rau cấu đấy. Mình cũng có thể có một cái đặc điểm để mà mình nhận dạng nhanh đực hay cái, hoặc là cá thể đấy là đã trưởng thành hay chưa. Đây là như vậy. Ở đây có một con rắn lục mắt ruby này. Mình chỉ nói là có thể thôi nha, nhưng mà ở đây có một cái câu chuyện đặc biệt khác mà mình muốn nói với các bạn này. Ở đây có một cái góc độ về tự nhiên rất là hay này. Ở đây có một kẻ săn mồi, và ngay bên cạnh kẻ săn mồi thì có một con mồi. Thì các bạn biết là thức ăn chính của các cái loại rắn lục là các loại thằn lằn đó. Thì ở trong tự nhiên thì nó sẽ có những cái mắt xích trong chuỗi thức ăn mà nó sống ở trong cùng một vị trí luôn, cùng một thời điểm luôn. Thì có thể là có thể tối nay thì con thằn lằn này có thể sẽ làm mồi của con rắn này, hoặc là con rắn này trong tối nay sẽ làm mồi của một con khác. Thì cái chuỗi thức ăn nó là như vậy. Thì ví dụ như là mọi người hay hỏi là ví dụ như là con rắn này mà sinh sản quá nhiều trong môi trường tự nhiên thì nó sẽ xảy ra điều gì? Vậy thì sinh sản ra quá nhiều trong tự nhiên thì sẽ ăn hết các cái bạn thằn lằn ngón này, thì cái số lượng quần thể thằn lằn ngón ở trong tự nhiên nó sẽ bị giảm xuống, và các cái mắt xích nó sẽ bị ảnh hưởng đến nhau. Khi mà bị gãy một cái mắt xích thì cái sự cân bằng trong tự nhiên nó sẽ bị phá vỡ, thì nó sẽ xảy ra rất là nhiều hệ lụy. Ví dụ như là cái câu chuyện mà diệt chim sẻ ở Trung Quốc, và sau đó thì cái nạn châu chấu không được xử lý. Thì đó là lý do tại sao mà các bạn hay hỏi mình là nếu mà loài rắn tuyệt chủng thì có ảnh hưởng đến loài nào không, hoặc là tại sao loài rắn độc lại tồn tại trong tự nhiên và nó có ý nghĩa gì. Thì thực ra là tự nhiên là một cái con gì kêu nhỉ. Thì thực ra tự nhiên nó là một cái gì đó rất là vô hạn, còn cái hiểu biết của con người nó rất là hữu hạn. Vì vậy nên là mình đang từng ngày từng giờ các nhà khoa học vẫn đang nghiên cứu để đưa ra các cái câu trả lời cho những cái câu hỏi lớn và nhỏ, nhưng không đơn thuần là các bạn nhìn trực quan như vậy, các bạn cảm quan, các bạn đánh giá nó rất là khó. Thì mỗi một người có một chuyên môn và họ sẽ sử dụng cái chuyên môn đấy để mà trả lời những cái câu hỏi. Bạn thằn lằn đang ngủ ở trên cái lá này. Bây giờ đang là mùa nở ra của thằn lằn ngón. Dạ. Thằn lằn ngón khi mà nở ra thì nhỏ hơn đây một chút xíu anh. Thì sẽ ngủ ở trên lá như thế này. Và ngay bên cạnh đây là một bạn rắn lục đang trong tư thế chờ mồi. Các bạn thấy không? Cái khoảng cách các bạn nhìn này, đây là cái đoạn cơ thể con rắn nó sẽ xếp gọn lại để về cái tư thế chờ, để khi mà có một con thằn lằn hoặc một con nhái đi qua phía đằng trước này thì con rắn nó sẽ đớp, nó sẽ phóng toàn bộ cái chiều dài của cơ thể để đớp con mồi phía dưới này. Thì cái độ cao của con rắn từ mặt đất lên đến con rắn nó sẽ phụ thuộc vào cái kích thước của con rắn trưởng thành hoặc là chưa trưởng thành. Cái độ cao của cái cành cây mà con rắn nó nằm nó sẽ phụ thuộc vào cái kích thước của con rắn. Ví dụ như con rắn lớn hơn sẽ nằm ở trên những cái cành cây cao hơn, những con rắn nhỏ hơn thì sẽ nằm ở những cái cành cây thấp hơn. Đây là một con rắn chưa trưởng thành nhưng mà cũng đã sinh sản được 2-3 tháng tuổi rồi, thì đây là cái kích thước mà
nếu mà ở người thì gọi là đang tuổi teen đấy. Dạ, khoảng tầm 16, 17, 18, 13, 14. Đó, khoảng tầm đấy. Con rắn nó đang nhận ra cái sự hiện diện của mình với anh Khánh, và nó đang dẹt cái người ra này. Nó đang thay đổi cái tâm thế từ săn mồi sang phòng thủ rồi. Nếu mà các bạn để ý cái hành vi của nó thì các bạn sẽ thấy đây là một cái tư thế đang phòng thủ. Như lúc nãy các bạn đối chiếu cái đoạn video cách đây 5 phút đó, các bạn sẽ thấy con rắn nó sẽ tròn cái người ra. Thì nó đang ở trong cái tâm thế giải phóng toàn bộ lực xuống dưới mặt đất. Nhưng bây giờ cái đầu thì đã nằm ra đằng trước rồi. Đây là cái tâm thế tấn công nha. Và cái đuôi này, cái đuôi cuốn rất là chặt vào cái cành cây còn lại. Thì đây là cái vị trí chịu lực cho toàn bộ trọng lượng cơ thể. Nếu mà con rắn phóng toàn bộ trọng lượng cơ thể xuống thì đây sẽ là cái điểm tựa để mà níu cái cơ thể xuống. Khi mà con thằn lằn hoặc là con nhái nó dãy ấy, thì con rắn nó sẽ chịu lực ở cái điểm này. Đó. Thì khi mà các bạn nhìn thì các bạn sẽ biết được là con rắn nó sẽ phân bổ lực như thế nào và nó tiết kiệm năng lượng như thế nào khi mà nó nằm chờ ở một cái tư thế, ở một cái vị trí. Và khi mà nó bắt được con mồi thì cái phương án của nó khi mà bắt được con mồi, giữ con mồi như thế nào. Con mồi không thể chạy thoát. Nếu mà con mồi lớn hơn cái kích thước của nó một chút xíu ấy, thì có phải là con mồi nó sẽ vật con rắn và con rắn có thể sẽ bị sổng mất con mồi, đúng không? Thì đây là những cái điểm chốt để mà chịu lực cho toàn bộ cơ thể và toàn bộ cái quá trình bắt mồi của con rắn. Vậy thì con mồi này có biết là con rắn này đang chuẩn bị bắt nó? Theo con thằn lằn ngón nó có biết là nó có cảm nhận được là đang có nguy hiểm đối với nó không? Theo như em đánh giá thì theo như em cảm quan thì tất cả các loài săn mồi và các loài bị săn nó đều sống trong một khu vực và nó hiểu rất rõ về nhau. Vấn đề là em nghĩ là cái loài săn mồi nó sẽ chờ cái loài bị săn sơ hở và nó sẽ bắt cái loài mà bị săn thôi. Tại vì con rắn nó có thể nhớ được từng cành cây, từng cục đá ở xung quanh đây để mà nó sinh trưởng và phát triển ở trong cái khu vực này. Nên em nghĩ là nó sẽ biết rõ, nhưng mà có thể là con thằn lằn nó mới ăn tối xong, nó đang rất là thoải mái nằm chờ ở đây để nghỉ, để mà tiêu hóa cái bữa ăn tối này. Còn con rắn thì đang chờ một con mồi nào đó dại dột đi qua. Đó, con thằn lằn ngón nó chạy qua rồi, chạy vào bên trong gầm đá rồi. Thì như các bạn đã biết rồi đấy, cái loài thằn lằn ngón cát tiên này thì được đặt tên là thằn lằn ngón cát tiên luôn. Đây là một cái loài cũng không phải đặc hữu của Cát Tiên, nhưng mà có thể là mẫu này được tìm thấy ở Cát Tiên hoặc là gần Cát Tiên. Thì hoặc là cái số lượng quần thể ở đây nó rất là nhiều, nên là cái người công bố đã đặt cái tên cái loài thằn lằn này là thằn lằn ngón Cát Tiên luôn. Vậy là đây là loài rắn thứ hai mà anh em mình tìm thấy nhỉ. Nhưng mà cá thể thứ hai, nhưng mà là một loài. Dạ. Hy vọng là trong chặng đường tiếp theo thì mình với anh Khánh sẽ tìm thêm được các loài rắn khác để ghi hình cho các bạn xem ha. Các bạn theo mình với anh Khánh tiếp nha. Tròn hương này, mình với anh Khánh vừa mới tìm thấy một bạn tròn hương này các bạn. Cây vòi hương đúng không anh? Ây da, bạn này đang leo lên một cái cây, bạn này đang dòm xuống này. Đó, đứng không xa lắm, chắc khoảng tầm 10-15 mét anh Khánh nhỉ? Gần 15 mét. Dạ, hơn 15 mét, khoảng 20 mét gì đấy. Nhưng mà bạn ấy baby nên là con này cũng là thanh niên rồi. Thanh niên rồi nhỉ? Rất là đẹp luôn. Đẹp, quay kỹ cái mặt của bạn ấy cho mọi người coi này. Đó. Đó, mắt của bạn ấy đang phản quang với lại ánh đèn này. Không nhìn thấy đuôi. Đây, đuôi tận xuống dưới này này. Đó, đuôi của bạn ấy đó. Lúc chiều anh Khánh hướng dẫn em là nếu mà cái đuôi mà màu đen hết anh nhỉ? Màu xám đen hết thì là cây vòi hương. Còn nếu mà đuôi có khoang trắng thì là khoang trắng, khoang xám đen thì là cây hương. Dạ, là cây hương. Anh Khánh dạng nhanh.
Dạ anh Khánh hướng dẫn nhận dạng nhanh đó mọi người. Tuy nhiên con cầy vòi hương thì nhìn rất dễ, nữa là ở trên mặt nó có một cái mảng đen. Dạ. Nên quay từ mặt mũi trán cái mảng trắng Xuống dưới cằm luôn anh nhỉ. cằm. Hai cái lỗ mũi thì trắng trắng. Nhìn dễ thương thiệt chứ. Kiểu như kiểu ta chơi quẹt là nhẹ mà mẹ Lem nhem anh. Thế em đi gần lại một tí xem bạn ấy có đứng im cho em quay không. Ấy à. Dạ. Ấy à. Đây, đứng ở đây mình có thể ghi hình bạn ấy rất là tốt để cho các bạn xem rồi này. Đó, cực kỳ sắc nét luôn. Wow. Đuôi của bạn ấy thòng xuống tận dưới này này. Đây là cái đỉnh chóp đuôi này các bạn. Đây là một bạn trồn đẹp hoàn hảo luôn. Có một cái cơ thể gọi là tiêu chuẩn. Đang đứng nhìn mình kiểu đang rất là bực mình. Tại sao tự nhiên lại ban đêm rồi không có lo về ngủ đi mà cứ đứng soi đèn. Là bạn ấy không có đi kiếm ăn được tiếp. Nãy Khánh nói đó, cái đặc điểm nhận dạng nhanh là hai bên mắt này, hai bên mũi này, xuống đến cổ là có màu đen này. Còn phía bên hai bên mũi, hai bên mi dưới của mắt thì sẽ có màu trắng. Rồi từ bên trên mắt lên đến trên tai thì sẽ là màu trắng. Giống như là quẹt nhọ nồi vậy đó. Mà quẹt quá trời quá đất luôn. Quẹt mà đen hết phần mặt luôn. Để mình cố gắng mình tiếp cận gần thêm một tí nữa xem bạn ấy có đồng ý không. Bạn ấy đang trèo lên cao rồi nè mọi người. Bạn ấy đang trèo lên phía bên trên cây cao hơn rồi. Nhưng mà đứng dưới này vẫn có thể quan sát được. Để mình zoom lên xem là bạn này là một bạn trồn cái hay bạn trồn đực nha. Ê, nhìn không được rõ lắm. Wow, rất là mập luôn. Bụng bị dư ký này các bạn. Đẹp quá. Mặt dễ thương. Ây da, đang ôm một cành cây. Ây da. Bạn trèo nhanh lắm. Ây da. Thôi mình đi xuống đây. Bạn ấy trèo nhanh quá. Ok, vậy các bạn nha. Trong cái hành trình buổi tối hôm nay thì mình với anh Khánh tìm thấy hai bạn rắn lục mắt ruby này, cộng với một bạn cầy hương. Thì bây giờ đang là đầu mùa khô rồi nên là cái việc mà tìm thấy rắn nó cũng rất là khó. Nên là sáng nay đã tìm thấy một số rắn rồi, chiều nay lại tìm thấy, tối nay lại tìm thấy hai bạn rắn nữa, thì mình đã rất là hài lòng với lại cái kết quả đó rồi. Nhưng mà nếu mà trong các cái chuyến đi sau thì mình sẽ cố gắng mình đi vào mùa mưa để ghi hình các cái loài rắn ở trong vườn quốc gia Cát Tiên ha. Bây giờ mấy anh em cũng đã thấm mệt rồi. Bây giờ sẽ tắm rửa rồi có thể là ăn khuya hoặc là uống nước để lại sức, rồi sau đó thì anh em sẽ nghỉ ngơi để sáng mai ngắm các cái loại thú vào buổi sáng. Bây giờ mấy anh em sẽ đi sang bên chỗ nhà ăn để lấy nước uống. Để mấy anh em ghé qua bên này xem là có loài động vật nào không.
Ở đây có một bạn thú ăn thịt nhỏ, đó là bạn mèo. Bên trên kia có một bạn heo rừng kìa. Đó, các bạn thấy không? Bạn heo rừng chạy mất rồi, chạy tít lên trên cao kia rồi. Đó. Đó, các bạn thấy không? Bình thường các bạn cứ nói là các anh kiểm lâm thì sẽ săn bắt động vật hoang dã, nhưng mà như các bạn thấy rồi đó, bên cạnh trạm kiểm lâm thì heo rừng ở đây luôn này. Vì vậy nên các bạn phải biết là cái mức độ tín nhiệm giữa các loài động vật hoang dã và các anh kiểm lâm nó phải rất là cao thì mới có thể gặp động vật hoang dã ở ngay xung quanh trạm kiểm lâm ha. Vì vậy nên là các bạn trước đây thì cái công tác quản lý nó chưa được chặt chẽ cho lắm, thì không phải ở vườn quốc gia Cát Tiên nha, mình đang nói lan man một chút xíu thôi, thì cái câu chuyện nó sẽ khác. Còn ở thời điểm hiện tại đó thì các bạn có thể tin tưởng vào cái sự bảo vệ của các cái cán bộ kiểm lâm và các cán bộ bảo tồn nha. Đây là cái chỗ mà mình với anh Khánh hay ngồi. Có rất là nhiều nai, các bạn nhìn không? Các bạn nhìn thấy không? Nhìn phía xa kìa kìa. Đó, có rất là nhiều mắt của các bạn nai ở phía xa xa kìa kìa. Xa quá không thể nhìn thấy luôn. Đó, các bạn thấy không? Có hai bạn nai kìa. Xa kia có hai bạn nữa này. Đó, nai trong môi trường tự nhiên đó các bạn. Đây, còn xích qua bên đây chút xíu thì các bạn sẽ thấy cá sấu. Đó, ở đây có một con cá sấu này. Đó, xa kia rất là nhiều. Nè, các bạn coi nè. Đó, các bạn thấy không? Đó là mắt của cá sấu đó nha. Rất là nhiều luôn. Còn các bạn trồn lúc nãy là nằm ở đây này các bạn. Bây giờ thì chắc bạn ấy đi ăn hoặc là đi đâu rồi đó. Để mình soi xung quanh đây coi. Cá sấu nè, quá trời luôn. Vậy các bạn nha, bây giờ mình với anh Khánh sẽ đi tắm đây và kiếm cái gì để ăn khuya đã. Hai anh em rất là mệt rồi. Tạm biệt các bạn, chúc các bạn ngủ ngon.